Ronaldo. Nếu như mà lưới mà không chắc chắn thì có lẽ là rách cả lưới anh em ạ. Của câu ơi là câu. Hello chào anh em. Chào mừng anh em đến với gà FC Mobile và tất nhiên rồi, mình là Gà đây. Hôm nay thì mình sẽ quay trở lại với series về đập đi xem lại đội hình. Thực ra thì hôm trước mình cũng đã ra một vài video liên quan đến cái phần series này và cũng có rất nhiều em chia sẻ là cái phần này là ông đập đi chứ có thấy xây lại đâu. Tuy nhiên thì tất cả những cái sự xếp lại đội hình này đều dựa trên những cái trải nghiệm cũng như đánh giá của mình, và ngoài ra thì cũng đã có sự thống nhất giữa chủ ạc và mình, nên là thôi nếu như mà anh em có những cái góp ý cho những cái vị trí khác thì em có thể để lại ý kiến dưới phần comment để góp ý cho mình cũng như là góp ý cho chủ ạc để có thể là nâng cấp được những cái đội hình của tất cả mọi người, chứ chúng ta sẽ mỗi người đều một quan điểm anh em ạ. Ok, và lần này thì mình sẽ nâng cấp đội hình cho bạn chủ ạc có tên là No Name. Bạn này thì hiện nay cũng đã nạp rất nhiều ở bên mình, tuy nhiên thì cũng chưa biết làm sao để có thể nâng cấp đội hình một cách mà nó tối ưu nhất. Và hiện nay thì bạn này đang có số điểm coin là hơn 4 tỷ coin, và ngoài ra thì có thêm là tận 27.000 cái điểm FC point. Cái điểm này thì bạn này đang chờ để sang cái phần sự kiện tiếp theo là cái phần sự kiện TOTI để có thể mở được full pack. Và hiện nay thì đội hình của bạn này thì đang build theo cái sơ đồ là 433 tấn công. Mình xem qua cái đội hình này thì về cơ bản cũng có một vài vị trí cần nâng cấp. Với 4 tỷ coin thì tất nhiên là có rất nhiều vị trí cần nâng cấp. Tuy nhiên thì đầu tiên thì mình đang dự định là sẽ nâng cấp hai con hàng ở vị trí là thủ này, khi mà con hàng Marini cũng như là con hàng Blanc này cũng khá lâu rồi thì mình sẽ muốn nâng cấp hai con hàng, chính là con hàng Virgil van Dijk cũng như là con hàng Lucio của cái phần sự kiện là quả bóng vàng. Tuy nhiên thì tính sơ qua thì hai con hàng này nếu như mua cái phiên bản cao nhất là phiên bản màu cam thì sẽ rơi tầm khoảng là hơn 3 tỷ 6, 3 tỷ 7 rồi, nên là nó cũng khá là tốn, nên là mình đã quyết định là dùng 4 tỷ coin này để nâng cấp những cái vị trí khác. Ok, vậy thì những vị trí nào sẽ được nâng cấp với cái 4 tỷ coin này thì anh em sẽ bắt đầu video này cùng Gà nhé. Và trước khi bắt đầu video này thì em ủng hộ Gà bằng cách cho Gà một like, một đăng ký kênh. Và anh em nào có nhu cầu nạp Starbucks hoặc là FC Point để có thể build cho mình một hình chất lượng thì có thể inbox Gà để được hỗ trợ nhé. Ok, chúng ta cùng bắt đầu thôi. Ok, và vị trí đầu tiên mà mình muốn nâng cấp chính là vị trí là LV nhé. Con hàng Ribery của cái phiên bản đại sảnh huyền thoại này cũng là một con hàng khá là tốt khi mà có cái chân 55, có tốc độ tốt, có khả năng dứt điểm, dây dắt tốt. Tuy nhiên thì con hàng này có một cái điểm mà mình chưa ưng lắm, đấy chính là cái thể lực hơi bị yếu khi mà con hàng này có cái sức bền chỉ là 4 cục. Do đó thì đến tầm khoảng phút 60 thì hiện nay thì cũng không chạy được nữa rồi. Do đó thì mình sẽ muốn nâng cấp con hàng ở vị trí LV này để sang một con hàng mới. Và hiện nay thì với tầm giá trên dưới 1 tỷ coin thì chúng ta sẽ có một vài con hàng có thể tham khảo. Đầu tiên là con hàng Stoichkov, một con hàng mà phải nói là cực kỳ uy tín ở vị trí LV kép. Tuy nhiên thì có một điểm mà mình chưa ưng lắm, đấy chính là con hàng này khi mà đã ở vị trí là LV kép thì cái chân không thuận là 4 vạch. Thì hiện nay sau khi các bạn nâng cấp xong ấy thì cái phần chân không thuận 4 vạch thì chúng ta cũng sẽ hơi khó cứa lòng cũng như là dứt điểm, nên là mình sẽ ưu tiên một cầu thủ có khả năng thuận chân phải. Ngoài ra thì cũng có thể nâng cấp là con hàng Ribery của cái phần sự kiện quả bóng vàng. Tuy nhiên thì con hàng này vẫn có cái điểm yếu chung với cái bản đại sảnh, chính là cái phần sức bền chỉ là 4 cục. Và ngoài ra con hàng Kvaratskhelia cũng là một con hàng ổn. Tuy nhiên thì sau khi cân nhắc rất nhiều yếu tố thì mình đã quyết định là lựa chọn con hàng Thierry, một thẻ của cái phần sự kiện là lễ kỷ niệm. Con hàng này thì chúng ta sẽ có thể mua với giá tầm khoảng là 1 tỷ 040 nghìn coin. Thì cầu thủ này xem qua có một vài cái ưu điểm như là có tốc độ tốt, có khả năng dứt điểm tốt, dây dắt tốt, có cái chân thuận là chân phải. Và ngoài ra thì cầu thủ này cũng có một cái điểm mà cũng cực kỳ hợp, đấy chính là có khả năng sút xa tốt. Do đó thì thường xuyên sẽ có những tình huống sút xa. Và con hàng này thì mình sẽ mua luôn cái phiên bản rank cam và tầm giá sẽ rơi tầm khoảng là 1 triệu 050 nghìn coin. Mình sẽ mua luôn để có thể là dễ dàng nâng cấp cho đội hình của cái bạn này. Và tiếp theo vị trí thứ hai sau vị trí LV kép mình muốn nâng cấp chính là vị trí ở vị trí là CM, con hàng Del Piero. Cầu thủ này thì về cơ bản vẫn là một con hàng tốt khi mà có cái chân 5, có tốc độ tốt, dây dắt tốt. Tuy nhiên thì trong cái phiên bản này của cầu thủ Del Piero thì lại không có cái chất ẩn là sút xa. Thực ra thì ở vị trí là CM mình cực kỳ thích những cầu thủ có cái chân là 55, đặc biệt là có sút xa cực kỳ tốt, tại vì là trong cái sơ đồ là 433 tấn công này, những cầu thủ CM này sẽ hỗ trợ rất nhiều cho ở các cầu thủ ở vị tiền đạo, và đặc biệt là khi mà có khoảng trống chúng ta sẽ có thể thực hiện những tình huống là sút xa. Và với vị trí CM trên dưới 1 tỷ coin thì mình cũng có một vài con hàng để em có thể tham khảo. Đầu tiên là anh em có thể tham khảo con hàng Del Piero này của cái phần sự kiện là kỳ quan mùa đông. Và ngoài ra thì mình thấy con hàng Socrates này cũng là một con hàng ổn để em có thể tham khảo. Và đặc biệt là mình thường xuyên sử dụng cầu thủ là con hàng Zico. Tuy nhiên thì phiên bản này con hàng Zico này có khả năng tỉ đề, có khả năng giữ thăng bằng cũng như có khả năng đấm nhau khá là yếu, nên là mình sẽ ưu tiên một cầu thủ mà có khả năng sút xa tốt, có tốc độ tốt và đặc biệt là cũng khỏe nữa thì mình sẽ
mua một con hàng mới của cái phần sự kiện kỳ quan mùa đông, chính là cầu thủ Hamsik. Con hàng này thì nếu như anh em đã từng trải nghiệm cái phiên bản Hero thì em đều biết là một con hàng mà có khả năng sút xa cực kỳ tốt, có khả năng đấm nhau tốt, dễ dắt truyền tọt tốt và đặc biệt là có cái chân 5 năm. Do đó thì mình sẽ mua luôn cái phiên bản rank cam này để thay thế cho con hàng là Denfero. Cầu thủ này thì sẽ mua được với tầm giá là tầm khoảng 1 tỷ 120 triệu coin. Mình sẽ mua tầm khoảng là 1 tỷ 130. Hy vọng rằng sẽ có thể nhận được con hàng này về đội hình một cách nhanh nhất anh em nhé. Và tiếp theo vị trí thứ ba mình muốn nâng cấp ở trong cái đội hình này chính là vị trí là CM. CM hiện nay đang có hai cầu thủ là con hàng Torre của cái phần sự kiện kỳ quan mùa đông này thì phải nói là thôi, chúng ta sẽ không cần phải bàn quá nhiều khi mà là một cầu thủ có khả năng lên công về thủ cực kỳ tốt và đặc biệt là một cầu thủ có khả năng dây dắt dứt điểm cũng khá là ok. Và mình sẽ thay thế cho con hàng là Frank Rijkaard, một cầu thủ của cái phần sự kiện là Đại sảnh huyền thoại. Cầu thủ này thì về cơ bản cũng là một cầu thủ ổn ở vị trí CM, nói ngon thì chưa hẳn là quá ngon, tuy nhiên thì vẫn là một cầu thủ ổn. Tuy nhiên thì với việc là chúng ta sẽ phải nâng cấp đội hình thì mình sẽ thay thế con hàng Frank Rijkaard này bằng một con hàng CM khác. Và tại vị trí CM này thì chúng ta cũng có rất nhiều con hàng để em có thể tham khảo. Đầu tiên, nếu như mà có tầm giá dư giả một chút thì anh em nên tham khảo con hàng Verea, một thẻ cầu thủ mà phải nói là cực kỳ bá ở vị trí là CM, khi con hàng này có tốc độ cực kỳ tốt, có khả năng lên công về thủ tốt, con đấm nhau tốt. Nói chung là một con hàng mà phải nói là cực kỳ cứng ở vị CM. Tuy nhiên thì tiền hiện nay chúng ta cũng có hạn nên là anh em có thể tham khảo thêm một vài con hàng khác. Đầu tiên là con hàng Valverde, cũng là một thẻ cầu thủ khá là ngon khi mà có tốc độ tốt, chuyền chọt, dây dắt, phòng ngự đều ok. Tuy nhiên thì con hàng này có cái động tác kỹ thuật chỉ là 3 sao nên là nhiều lúc muốn mua máy thì nó sẽ hơi khó. Và ngoài ra thì con hàng Guerra này cũng là một con hàng ổn ở vị trí là CM khi mà có khả năng sút xa cực kỳ tốt, chuyền chọt tốt, cái phần skill cũng là 4 sao. Tuy nhiên thì lại có một điểm mà mình chưa ưng lắm, đấy chính là cái phần chân không thuận chỉ là 3 vạch, nên là mình sẽ ưu tiên lựa chọn một cầu thủ mà có thể đáp ứng được tất cả những cái yêu cầu này, chính là con hàng Matthias, một thẻ cầu thủ của cái phần sự kiện là kỷ niệm. Con hàng này thì có tốc độ tốt này, chuyền chọt tốt, dây dắt tốt và đặc biệt là có khả năng phòng ngự tốt. Ngoài ra thì có đúng những cái yêu cầu của mình, đấy chính là có cái phần skill là 4 sao, có thể mua máy một cách dễ dàng. Và ngoài ra thì cái chân không thuận cũng là 4 vạch thì cũng có thể dây dắt dứt điểm ở một vài tình huống cần thiết. Và con hàng này thì mình sẽ mua cái phiên bản màu cam. Cầu thủ này thì sẽ có thể mua được cái phiên bản này với tầm giá là 1 triệu 270.000 coin. Nói chung là hiện nay thì bạn này cũng đang dư giả coin một chút nên là mình sẽ ưu tiên mua những thẻ cầu thủ có thể mua được luôn để có thể là nâng cấp đội hình cho bạn này một cách nhanh nhất anh em nhé. Và sau một hồi đi chợ, khi mà đã mua được 3 cầu thủ thì hiện nay số coin còn lại là tầm khoảng là 726 triệu coin. Thì với tầm giá này thì chúng ta còn 3 vị trí cũng cần nâng cấp là cầu thủ Maldini, cầu thủ Blanc và con hàng Carvajal. Thì thực ra thì hiện nay Blanc với cả Maldini thì mình thấy là vẫn sử dụng được, khi mà những cầu thủ này là những cầu thủ thiên về chọn vị trí cắt bóng tốt, nên là mình sẽ ưu tiên thay thế cho con hàng RB chính là cầu thủ Carvajal. Và ở vị trí RB này thì chúng ta cũng có một vài con hàng cũng cực kỳ cứng ở vị trí là hậu vệ cánh phải. Đầu tiên là con hàng Thuram, một thẻ cầu thủ mà thiên về khả năng phòng ngự cực kỳ tốt, tốc độ cũng cực kỳ ổn. Ngoài ra con hàng thứ hai là con hàng Philipp Lahm. Cầu thủ này là một cầu thủ mà có khả năng hỗ trợ tấn công tốt và ngoài ra cũng là một cầu thủ thiên về khả năng chọn vị trí, giữ vị trí và cắt bóng tốt. Tuy nhiên thể lực của con hàng này thì lại chưa được quá ngon, liên quan đến đấm nhau thì cũng chưa được quá ổn, nhưng mà vẫn là một con hàng mà thủ cứng khi mà con hàng này có khả năng giữ vị trí tốt. Tuy nhiên thì với tầm giá chỉ khoảng tầm 726 triệu coin thì mình sẽ ưu tiên lựa chọn một thẻ cầu thủ cũng là của cái phần sự kiện Đại sảnh huyền thoại, chính là con hàng là Carlos Alberto, một thẻ cầu thủ mà cũng khá lâu rồi. Tuy nhiên thì cầu thủ này thì vẫn có tốc độ tốt, ngoài ra thì khả năng dây dắt, chuyền chọt, phòng ngự cũng ổn. Và với tầm giá này thì mình nghĩ là con hàng Carlos Alberto này là một thẻ khá là ok. Ngoài ra thì nếu như anh em muốn một cầu thủ thiên về phòng ngự thì cũng có thể sử dụng con hàng là Carlos Puyol. Tuy nhiên thì con hàng này tốc độ đã chưa được quá tốt và đặc biệt là trong cái sơ đồ mà 4-3-3 tấn công ấy thì những cầu thủ ở vị trí hậu vệ cũng cần phải hỗ trợ tấn công một chút, nên là mình sẽ ưu tiên lựa chọn là con hàng Carlos Alberto. Và cầu thủ này thì chúng ta sẽ có thể mua được cái phiên bản rank màu cam với tầm giá là tầm khoảng là 501 triệu coin, thì mình sẽ thử đặt giá tầm khoảng là 520 xem liệu có mua được không anh em nhé. Ok, và sau một hồi chờ đợi thì mình cũng đã phải nâng lên cái giá mắc mới có thể là mua được tất cả các cầu thủ này một cách nhanh nhất. Còn nếu không thì chắc là cũng phải chờ đến Tết mới có thể mua được anh em ạ. Ok, và sau khi xong thì mình đã mua được tất cả 4 cầu thủ này với tổng giá trị là gần khoảng hơn khoảng 4 tỷ coin một chút để có thể nâng cấp đội hình cho bạn này. Tiếp theo thì chúng ta sẽ cùng vào trong đội hình để có thể là xếp hình làm sao có thể tối ưu được đội hình nhanh nhất anh em nhé.
Ok, và đầu tiên thì chúng ta sẽ cùng đến với các cầu thủ ở vị trí ở CAM thì mình sẽ sử dụng con hàng Hamsik thay thế cho thẻ cầu thủ là Del Piero. Tiếp theo thì cầu thủ Henry này thì mình sẽ thay thế cho con hàng là Ribery. Ngoài ra thì con hàng Matheus này thì sẽ thay thế cho thẻ cầu thủ là Frank Rijkaard. Và cuối cùng thì ở vị trí là hậu vệ cánh phải thì mình sẽ thay thế con hàng Carlos Alberto thay thế cho cầu thủ là Carvajal. Và những cái thẻ cầu thủ này thì mình sẽ để cho chủ ạc tự chuyển cái điểm huấn luyện này từ những thẻ cầu thủ gốc này sang cầu thủ Henry hoặc là những con hàng khác anh em nhé. Và sau khi xong thì mình sẽ nâng cấp sử dụng những cái điểm kỹ năng. Đầu tiên thì với vị trí là LV kép mình sẽ ưu tiên là nâng mắc cái phần là khéo léo em nhé. Cái phần này thì sẽ có thể búp được những cái chỉ số liên quan đến tốc độ. Và ngoài ra sau khi búp xong thì sẽ được nâng cấp thêm cái phần là cầu thủ tận dụng không gian. Và sau khi nâng cấp xong thì vẫn còn thêm một điểm nữa thì mình sẽ ưu tiên nâng cho cái phần là Rezat. Ok, sau khi xong chúng ta sẽ bấm xác nhận để có thể nâng cấp được những cái điểm kỹ năng này cho cầu thủ ở vị trí là LV kép. Tiếp theo ở vị trí CAM với con là Hamsik thì mình sẽ ưu tiên nâng cấp những cái điểm kỹ năng này liên quan đến cái chỉ số là sút nhá. Tại vì là ở vị CAM này chúng ta sẽ ưu tiên các cầu thủ có khả năng sút xa tốt, nên là với việc khi mà anh em nâng cấp cái phần sút này chúng ta sẽ có thể nâng cấp được những cái chỉ số liên quan dứt điểm, lực sút và sút xa. Và sau khi mở xong thì chúng ta sẽ có thể nâng cấp được thêm một điểm trong cái phần là chuyên gia sút xa. Và ngoài ra thì anh em có thể nâng cấp thêm một kỹ năng liên quan đến cái phần là Rezat anh em nhé. Tiếp theo thì ở vị trí CM là con hàng Matheus này thì em có thể nâng cấp những cái điểm kỹ năng liên quan đến việc là điểm phòng ngự hoặc là điểm thể lực tùy anh em thôi. Tuy nhiên thì thường ở vị trí CM này thì mình sẽ ưu tiên nâng cấp những cái điểm phòng ngự hơn để giúp cho cầu thủ có thể là ngăn cản được các tình huống tấn công của đối phương. Tại vì trong cái sơ đồ là 4-3-3 tấn công này thì đa số cái nhiệm vụ liên quan tấn công thì đều dành cho cái tiền vệ là CM hết. Và sau khi nâng cấp cái phòng ngự này chúng ta sẽ có được những cái chỉ số liên quan nhận thức này, cảm người, tắc bóng, và chúng ta sẽ có thêm một điểm liên quan đến cái điểm đánh chặn. Và cái điểm cuối cùng thì mình sẽ nâng cấp sang cái phần thể lực anh em nhé. Và cuối cùng thì chúng ta sẽ còn thêm những cái điểm kỹ năng nữa ở vị trí là hậu vệ cánh phải. Tại phần này thì chúng ta sẽ có hai trường phái. Đầu tiên nếu như anh em muốn thiên về phòng ngự thì em có thể nâng cấp cái chỉ số full ở cái phần phòng ngự. Và ngoài ra thì em cũng có thể nâng cấp cái phần cân bằng để có thể giúp cầu thủ là hỗ trợ tấn công tốt hơn. Tuy nhiên thì mình vẫn ưu tiên những cầu thủ ở thiên về phòng ngự nên là mình sẽ nâng cấp cái phần phòng ngự này. Và ngoài ra thì sẽ có thể nâng cấp được một điểm trong cái phần hậu vệ biên đánh chặn. Và cuối cùng cái điểm còn lại thì mình sẽ nâng cấp trong cái phần cân bằng em nhé. Tại phần này thì sẽ có thể nâng cấp được những cái chỉ số liên quan đến tốc độ này, liên quan đến khả năng cắt bóng, kèm người, xoạc bóng cũng khá là ok. Còn ngoài ra nếu như mà anh em muốn một cầu thủ thiên về tấn công thì cũng có thể nâng cấp cái phần là cân bằng này anh em nhé. Và đội hình này sau khi mua thêm một vài cầu thủ để nâng cấp thì hiện nay đang lên được 107. Nói chung đội hình này nếu như mà muốn lên được 108 thì chúng ta sẽ phải nâng con hàng câu này lên rank max là rank màu cam. Và ngoài ra thì nếu như muốn lên nữa thì sẽ phải thay thế những thẻ cầu thủ như là con hàng Madini hoặc con hàng Blanc. Tuy nhiên thì mình thấy là với các cầu thủ trong cái đội hình này thì hiện nay cũng khá là chất lượng, cũng cực kỳ chất lượng để có thể đi đâu rank được rồi. Và ngoài ra thì bạn chủ ạc sau khi mà tiếp nhận lại cái ạc này thì cũng có thể chuyển những cái điểm là huấn luyện từ các thẻ cầu thủ mình đã thay ra để có thể nâng cấp cho các thẻ cầu thủ như con Henry, con Hamsik, con hàng Matheus hoặc con hàng Carlos Alberto làm sao để có thể là trải nghiệm tốt nhất. Ok, và tiếp theo thì anh em sẽ cùng mình đi trải nghiệm một vài trận đấu với đội này xem liệu có thể hiện tốt hay không anh em nhé. Ok, và tiếp theo thì chúng ta sẽ cùng đến với một vài trận đấu trải nghiệm để xem là các cầu thủ mới được mua về để nâng cấp đội hình liệu có ăn khớp được với các cầu thủ ở trong đội hình hiện tại hay không. Và đây sẽ là cặp đấu giữa câu lạc bộ là Wellington và câu lạc bộ là Man City. Wellington sẽ ra sân với sơ đồ là 4-2-4, trong khi đó thì Man City sẽ ra sân với sơ đồ là 4-3-3 tấn công. Với bộ ba tấn công là Henry, chúng ta có Ronaldo béo và có Salah. Và trong hiệp một trận đấu này thì Wellington sẽ là người ra bóng trước với trang phục truyền thống là màu vàng, trong khi đó thì Manchester City sẽ ra sân trang phục truyền thống của mình là trang phục màu xanh dương. Ok, và chúng ta sẽ cùng đến với các diễn biến trong trận đấu này xem là liệu các cầu thủ này có thể hiện tốt hay không. Đây là Thierry Henry, đội bạn cũng có Henry. Đây sẽ là Berger, Drogba, một tình huống phản công nhanh của đội bạn, tiếp tục là Henry. Đây là Henry, một tiếng sút xa cực kỳ nguy hiểm của Henry. Tuy nhiên thì Van der Sar cũng đã thể hiện được giá trị của mình ở trong khung gỗ với một tình huống đổ người cản phá bóng cực kỳ tốt. Phạt góc dành cho Wellington. Drogba, nguy hiểm quá Matheus. Blanc đã thực hiện một tình huống phá bóng an toàn lên phía trên. Drogba tiếp tục một pha cắt bóng hay của Toure, phản công dành cho Man City. Đây là Hamsik. Salah không được rồi.
Tiếp tục bóng trong chân của vẫn là Man City, không được, một tình huống chọc khe nhanh của Hamsik cho Toure, tuy nhiên thì trung vệ đội bạn cũng đã phán đoán được tình huống. Đây là Henry, vẫn đang là Henry. Con thằng Henry này thì mình chưa nâng cấp cái điểm huấn luyện nên là cảm giác là tốc độ vẫn hơi chậm và cảm giác xử lý bóng chưa được mượt lắm. Tuy nhiên thì hy vọng rằng chủ ả cũng sẽ chuyển những cái điểm chuyển cấp từ những các cầu thủ cũ sang con thằng Henry này. Toure không được rồi. Đây là Matheus, vẫn đang là Matheus không được. Tiếp tục là một pha cản phá bóng của Maldini có vẻ như đang nhầm của gôn đội bạn và gôn đội mình anh em ạ. Một tình huống cản phá bóng dứt điểm của Matheus. Việt vị rồi, việt vị rõ ràng rồi. Drogba đã vào vị trí việt vị. Một tình huống việt vị cả mét anh em ạ. Toure. Đây là câu bóng trong chân của Henry. Đây là Ronaldo béo, Ronaldo vẫn là Ronaldo, một pha power shot cực kỳ chất lượng của Ronaldo. Thực sự thì trong tình huống này thì không thể cản phá. Nếu như mà lưới mà không chắc chắn thì có lẽ là rách cả lưới anh em ạ. Một pha power shot cực kỳ mạnh mẽ của Ronaldo béo. Một pha xử lý skill cực kỳ mượt. Tiếp đấy là một pha power shot 1-0. 1-0 dành cho Man City ngày phút thứ 33, chính xác là 33. João Neves. Salah. Đội bạn cũng có Henry anh em ạ. Henry này là một phiên bản của kỳ quan mùa đông. Hamsik không được rồi. Hamsik, những cầu thủ như Hamsik này, Matheus này. Ngoài ra có thêm con hàng Henry thì chưa được huấn luyện nên là hiện nay thì cũng chưa được đạt được cái mark rank anh em ạ. Để Matheus, Toure, tiếp tục là Ronaldo. Đây là Henry, lại là Ronaldo chọc cái hay cho Henry. Đây là Henry. Thực sự thì với khả năng cứa lòng cực kỳ ngọt của Henry thì tình huống này không thể bỏ lỡ được. Sau một pha ban bật trước vòng 16m50 và một pha chọc khe hay của Rô béo dành cho Henry. Trong trận đấu này thì Rô béo cũng đã có một tình huống ghi bàn và một tình huống kiến tạo. Nếu như được chấm điểm thì hiện nay đang là điểm cao nhất trong trận đấu. Bukayo Saka, tiếp tục vẫn là Saka. De João Neves, xử lý hay dành cho Saka. Đây là Saka, không được rồi, cắt bóng nhanh của Toure. Henry, Hamsik. Và hiệp một trận đấu cũng đã kết thúc với tỷ số 2-0, tạm thời nghiêng về huấn luyện viên là No Name, và chúng ta sẽ cùng điểm các diễn biến trong hiệp 2 trận đấu này xem là liệu đội bạn có lần ngược được thế cơ hay không. Đây là Hamsik, Henry, Toure. Bên phía cánh đang có câu. Chúng ta đang dẫn bàn nên là chúng ta không cần phải vội vàng để đưa bóng vào trận đấu. Được Carlos Alberto. Salah. Blanc. Maldini. Bóng được truyền cho Ronaldo. Vẫn là Ronaldo. Không được rồi. Tuy nhiên thì Man City cũng đã lấy được bóng. Hay, skill hay của Toure. Một pha cản phá hay của đội bạn. Thủ môn này không biết là con hàng gì, có vẻ là Mamadashvili thì phải. Saka đánh đâu, không được rồi. Tiếp tục Ronaldo. Trời ơi, tình huống này sao lại ra ngoài được nhờ? À không, có vẻ như là cũng đã chạm trung vệ đội bạn. Toure, Ronaldo, không được rồi. Thực sự tình huống trước mình cứ tưởng Ronaldo trong tình huống gần như này mà sút ra ngoài thì cũng hơi ảo anh em ạ. Một pha cắt bóng cực kỳ ngọt của Matheus. Đây là Toure, chọc khe hay cho Henry. Vẫn đang là Henry, làm gì đây? Vẫn là Henry, giữ bóng chắc của Henry. Toure, bóng trong của Câu ơi là Câu. Thực sự một hậu vệ thì cũng chỉ dứt điểm được như vậy thôi, không thể mong chờ hơn được nữa. Tiếp tục là Hamsik. Để Ronaldo, vẫn là Ronaldo. Không được rồi, không có một tình huống phạm lỗi của đội bạn. Sau một pha xử lý skill của Ronaldo thì đội bạn cũng đã cản người không bóng. Tuy nhiên thì trọng tài nói không. João Neves. Drogba, không được rồi, một pha chọn vị trí hay của Bảo Lăng. Henry phản công nhanh dành cho Man City. Đây là Salah. Đây rồi, phản công 4-2 làm gì đây Henry? 5-2, thực ra 5-2. Henry quá cá nhân trong tình huống này. Chúng ta có 5-2, tuy nhiên thì pha xử lý cuối cùng thì lại không được quá tốt. Maldini. Đây là Hamsik. Toure.
Ok, và hiệp trận đấu cũng đã kết thúc sau khoảng 3 phút bù giờ và kết quả chung cuộc là 2-0 nghiêng về No Name. Và thực sự thì sau một vài trận trải nghiệm cái đội hình này thì mình cảm giác là cũng cực kỳ chất lượng tùy vào cái đội tay tao của từng anh em. Tuy nhiên thì một vài con hàng mình mua về thì chưa được nâng cấp nên là nó cũng chưa thể được quá tốt. Do đó thì hy vọng rằng bạn chủ hạch này cũng sẽ có thể làm quen được với các cầu thủ này cũng như là sẽ có thể huấn luyện được tốt cho cái đội hình này. Ok, và trên đây thì mình cũng đã thử đập đi xây lại, thử mạnh dạn đập đi xây lại một cái đội hình mà cũng giá trị khá là cao. Do đó thì hy vọng rằng anh em sẽ thích về cái series này. Và tất nhiên là sau video này thì mình sẽ ra thêm các video khác về đập đi các đội hình khác nữa. Do đó thì anh em đừng quên lại cho gà một like, một cái nhắc. Cảm ơn em. See you soon. Yeah.